họ xây bệnh viện này vào năm nào? In what year did they build this hospital? Hospital. Build. Build. In what year did they build this hospital? In what year did they build this hospital? Tại sao bạn không đến buổi hội thảo Why hôm qua? why didn't you come to the seminar yesterday? Seminar. Yesterday. Why didn't you come to the seminar yesterday? Why didn't you come to the seminar yesterday? Tháng trước họ đến Mỹ và thăm nhiều nơi. Last month they come to the US and visit many places. Many places. Nào, quá khứ đơn nào. Visited. Again, last month. Last month they came to the US and visited many places.